Bây giờ cả lớp thấy trên bảng chưa? Cô, gửi cho các bạn những cái bài này. Trong này cô sẽ giảng 2 bài thôi. Cái bài đầu tiên này và cái bài số 3 này, mình sẽ viết 2 bài này ở nhà. Viết cái process cô nhắc rồi, nó rất là đơn giản, nó không có cái gì phức tạp trong cái phim ta viết process cả, bởi vì mình chỉ có mô tả thôi, hả? Rồi, bây giờ trong này cả lớp đọc cho cô cái bài, viết process này, hả? Bài đầu tiên là mình sẽ có 2 cái hình, một cái hình là cái phần đầu tiên là sản xuất xi măng, cement production, và cái phần thứ hai là mình làm bê tông để xây dựng. Hai cái này nó liên quan nhau bởi vì người ta sẽ dùng xi măng để làm bê tông, được chưa? Bây giờ cô cho cả lớp ngồi suy nghĩ cho cô 5 phút và mô tả cái quy trình này nó gồm có cái gì trong đó cho cô coi. Chưa? Rồi. Cho rằng mà sót bài thì hè bài của Hạnh trả rồi nè. Dạ cô em mới vô á cô, cho em hỏi bây giờ Rồi, mình làm gì đó cô? cô đương giảng cái bài trên bảng đó Tiến ơi. Cô đương cho các bạn, coi cái bài trên bảng đó. Dạ cảm ơn Ừm, cô. ừm, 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 ừm. Hạnh vẫn chưa nhận được cái mail của cô hả Hạnh? Dạ chưa cô, em chưa thấy luôn cô. Thì răng đi ta, răng mà sót chuyện đi sót bài Vi Hạnh đây nè, cô đã gửi hết rồi mà. À, Cô rước cô gửi lại cho em được không cô? đây. Dạ. Để cô check lại cái mail của Hạnh là nó nằm ở chỗ mô cái đã. Vì một ngày là cô nhận cả đống bài của mấy bạn á, thành ra thì nay là kiểm tra tới kiểm tra lui là check hết rồi mà.
Hạnh nộp lại cái bài của Hạnh cho cô coi để cô check lại cái mail của Hạnh. Cô coi trong cái inbox là cô thấy Dạ. không có đây nè. Dạ, để em gửi lại nha cô. Rồi bây giờ cả lớp nhìn cho cô trên bảng nha. Chập nữa rồi gửi là cũng được Hạnh, để cô giảng cái bài này cái đã. Trên lớp cả lớp nhìn cho cô trên bảng. Bài này là một cái quy trình sẵn 2 cái stages và equipment được sử dụng để làm xi măng và làm bê tông. Bây giờ chúng ta sẽ nói như thế nào trong phần này? Ok. Diễm nói cô nghe hả Diễm? Dạ, là cái quá trình này bắt đầu từ việc là hai nhiên liệu là đá và clay là gì em không biết, là được nghiền nát bởi cái máy nghiền, sau đó chúng sẽ được trộn lại và di chuyển qua một cái ống dưới tác dụng của nhiệt, là nó sẽ ra một cái sản phẩm, và sản phẩm đó sẽ bị nghiền một lần nữa rồi sau đó cho vào bao. Rồi còn qua bên kia là chỉ đơn giản là cho những hỗn hợp vào cùng một cái máy rồi trộn lên thôi. Ok, rồi. Ủa, chắc răng tôi ngọc đây, răng bị gì? Chắc răng bị hè. Chờ cô chút nghe, ngọc đi không vô lớp được hồi nãy thấy trừ. Chờ suốt cả lớp chờ chút nghe. Rồi bây giờ cả lớp nhìn trên bảng cho cô nói lại cái bài này nè. Chúng ta sẽ thấy là đây là một cái quy trình sản xuất xi măng, và xi măng được kết hợp với những cái chất liệu khác để làm bê tông như thế nào. Đó là cái câu mở bài mình phải nói, được chưa? Hai cái hình này mô tả quy trình sản xuất xi măng, và xi măng được sử dụng cùng với những cái thành phần khác như thế nào trong quá trình sản xuất bê tông, được chưa? Rồi chúng ta sẽ viết cái bài này thành hai đoạn khác nhau. Lưu ý nè, ở đoạn thứ nhất, để sản xuất xi măng thì chúng ta sẽ thấy cái đầu tiên là limestone. Limestone là đá vôi, và clay là đất sét. Thì chúng ta sẽ thấy này, đá vôi này và đất sét. Chúng ta có cái từ crusher là máy nghiền. Nó được chuyển vào một cái máy nghiền để mà nghiền thành những các hạt khác nhau, những cái nghiền vụn ra. Cái này nó chưa thành powder được ha, nó nghiền vụn, được chưa? Sau đó cái hỗn hợp này được chuyển qua một cái máy trộn này người ta gọi là cái mixer, được chưa? Và từ cái máy trộn này cái hỗn hợp này được chuyển vào cái rotating heater, là một cái máy gọi là làm nóng nó lên, người ta quay lên trên một cái đường ống này, thấy chưa? Như vậy sau khi trộn cái hỗn hợp này thì cái hỗn hợp này được đưa vào cái rotating heater để nấu, để nung ra, được chưa? Thì nó được đưa vào qua một cái đường ống. Rồi tại cái rotating heater này thì hỗn hợp được nung ở một nhiệt độ cao, được chưa? Và sau đó nó được xay ra một lần nữa. Grinder là cái máy nghiền, máy xay thành powder. Cái powder này chính là cái thành phẩm xi măng, được chưa? Xi măng này được đóng gói và được bán ra thị trường cho mục đích là xây dựng, chưa? Được chưa? Rồi qua đoạn thứ hai chúng ta sẽ có là để tạo ra cái bê tông thì chúng ta gồm cần một cái hỗn hợp, trong đó chỉ có 15% là xi măng thôi, 50% là đá nhỏ small stone, được chưa? Kết hợp với 25% cát và 10% nước. Tất cả những cái material hoặc những cái substance này được đưa vào một cái máy trộn bê tông concrete mixer theo cái tỷ lệ này, và cái mixture này sau đó sẽ được sử dụng cho mục đích
sản xuất, mục đích xây dựng. Được chưa? Như vậy ở cái phần quy trình thứ hai này thì chúng ta viết rất là đơn giản. Để sản xuất bê tông thì chúng ta cần một cái hỗn hợp gồm nhiều cái substance khác nhau. Trong đó cái thành phần lớn nhất là gravel, tức là small stone, chiếm tới 50%, được trộn với 25% cát. Trong khi đó xi măng chỉ chiếm 15% và 10% còn lại là nước. Tất cả những cái này được đổ vào một cái máy trộn và tạo ra thành phẩm bê tông để mà dùng cho mục đích xây dựng. Cả lớp rõ bài này chưa? Như vậy bài này cô nhắc nè, chúng ta sẽ có một cái câu mở bài, trong đó chúng ta sẽ giới thiệu là hai cái hình này nó minh họa cái quy trình sản xuất xi măng, và xi măng được kết hợp với các yếu tố khác, những cái chất liệu khác để tạo ra bê tông như thế nào. Rồi chúng ta sẽ viết đoạn thứ 1. Để sản xuất xi măng thì trước hết đá vôi và đất sét được nghiền trong một cái máy nghiền để tạo thành bột. Bột này chưa mịn đâu nghe. Cái bột này, hai cái loại này được đưa vào một cái máy trộn để trộn đều, trước khi nó được chuyển qua một cái ống để dẫn tới cái máy trộn mà nhiệt độ cao, người ta gọi là rotating heater. Tại cái máy trộn này thì cái hỗn hợp này được nung, gọi là heated, ở nhiệt độ rất cao. Sau đó nó được nghiền thành bột, và đây là thành phẩm xi măng cuối cùng. Cái xi măng bột này được đóng gói và được bán cho các công trình xây dựng. Rồi chuyển qua cái phần sản xuất bê tông thì chúng ta nói là để sản xuất bê tông thì chúng ta gồm nhiều cái chất liệu được sử dụng ở những cái tỷ lệ khác nhau. Lớn nhất là gravel chiếm 50%, ngay theo đó là cát 25%, trong khi đó xi măng chỉ chiếm 15% trong quá trình làm bê tông, cùng với 10% nước. Tất cả các substance này được đổ vào cái concrete mixer, được chưa? Tạo thành bê tông và dùng cho mục đích xây dựng. Lớp mình rõ chưa? Ok. Đây là cái phần thứ nhất mà mình phải làm. Rồi. Bây giờ cái bài thứ hai mà làm là cái bài này. Đây. Suy nghĩ đi.
Bây giờ cái bài này là lớp lưu ý cho cô này, nó có những cái step khác nhau đấy. Như vậy chúng ta sẽ nói nó bắt đầu từ đâu, kết thúc từ đâu, chia là bao nhiêu giai đoạn, viết như thế nào. Đó, cô cho thêm suy nghĩ thêm mấy phút. Rồi, bây giờ nói cô xem thử nha. Tiếng bài này tiếng viết như thế nào Tiếng? Dạ thưa cô là cái này là người ta đã chia thành 3 giai đoạn nên là con viết Đúng thành 3 rồi. đoạn. Đúng Dạ rồi. là tiên là ở giai đoạn 1 thì những cái chai bọt thủy tinh nó sẽ đưa vào một cái điểm gọi là điểm thu thập chai thủy tinh cô. Rồi sau đó thì Điểm người ta sẽ chở nó, di chuyển nó cho tới cái điểm tiếp theo. Thì qua cái bước thứ hai là người ta sẽ chuyển nó tới còn cái nó gọi là cái nhà máy rửa sạch đó gọi cô. là rửa sạch thôi, một cái xưởng rửa sạch làm sạch cái chai lọ rồi. Dạ, một xưởng làm sạch chai lọ rồi cái con cũng không biết là cái clear rồi green brown là cái gì này cô, nên là con 3 cái màu khác nhau của chai thủy tinh. Như vậy trước hết là chai thủy tinh người ta làm chi chỗ này, cái chỗ mà cô di trục người ta làm gì đây? dạ cái nó con nghĩ là người ta sẽ nhuộm màu hoặc là làm Không sạch. phải nhuộm màu, người ta sẽ dùng nước để làm sạch các chai thủy tinh này, sau đó người ta làm gì đây Tiến thấy không? Cái này là chi? Chai đủ màu bây giờ người ta phải làm ra đây là làm gì đây? Phân biệt ra cô. Người ta phân loại các chai mà sau khi làm sạch thì người ta phân loại các chai thành 3 cái màu khác nhau, được chưa? Động từ phân loại người ta dùng từ gì? Dạ là chị con quay rồi. Dạ Classify. dạ Cô gõ trên từ nó lên cho cả lớp con này, thấy chưa? Classify là phân loại ra nha. Ok, xong rồi Đăng nữa Tiến.
Dạ là cái đó là người ta sẽ chuyển tới một cái gọi là cái xưởng để tái chế cô. Đúng Thì trong rồi, cái xưởng đây là người ta sẽ đưa những cái chai thủy tinh đi vô một cái lò nung, đúng thì rồi, thành phẩm là người ta sẽ đưa ra một cái dạng lỏng của cái thủy tinh, người ta sẽ đúng nạp rồi. nó lại thành một cái gọi là chai thủy tinh đã được tái chế, và qua bước thứ ba là người ta sẽ đưa vào những cái siêu thị để bán cho khách hàng. Đúng rồi. Bây giờ cô nói cái bài này, cái bài này thì nhìn vào là nhìn là hiểu ngay. Đây là một cái quy trình tái chế chai thủy tinh. Quy trình này chia làm 3 giai đoạn. Được chưa? Ở giai đoạn thứ nhất chúng ta gọi là những cái chai thủy tinh mà qua sử dụng rồi người ta gọi là used bottle. Những cái chai thủy tinh được sử dụng sẽ được collected, sẽ được gather và collected tại một cái điểm người ta gọi là collection point, tức là cái điểm thu. Ví dụ như ở mình có mấy cái bài chai bao, còn bây giờ người ta sẽ đưa nó tới một cái điểm mà gọi là tập kết, collection point, và sau đó các chai thủy tinh này được xe tải chở tới một cái xưởng làm sạch, người ta gọi đó là cleaning plant. Chấm dứt giai đoạn 1. Ở giai đoạn 2 này, tại cleaning plant thì trước hết chai thủy tinh sẽ được rửa sạch để loại hết các chất bẩn, và sau đó nó sẽ được phân thành 3 loại khác nhau là brown, green và clear. Chai thủy tinh trong suốt, chai thủy tinh màu xanh và màu nâu. Sau đó các chai thủy tinh này sau khi được phân loại nó sẽ được đưa vào nhà máy tái chế, gọi là recycling plant. Tại nhà máy tái chế, các chai thủy tinh sẽ được nấu trong một cái lò, chỗ này người ta cho chữ N mà ghi thành chữ M, thành ra cô ghi lại cái chữ này là Phoenix. Các chai thủy tinh này được nấu ở một nhiệt độ cao và nó tạo thành một cái chất thủy tinh lỏng tái chế, người ta gọi là recycled liquid glass. Thủy tinh lỏng này được mix với một loại khác nữa là cái loại thủy tinh hoàn toàn mới. Được chưa? Cái mixture này người ta sẽ đổ vào khung để tạo ra các chai thủy tinh nhiều hình dạng khác nhau. Và ở bước cuối cùng thì các chai thủy tinh này sẽ được bán tại siêu thị, phân loại ra và bán tại siêu thị cho khách hàng sử dụng. Được chưa? Có nhiều mục đích khác nhau. Có ai hỏi gì không? Rõ chưa? Cô như bài này Rồi. mình chia đoạn kiểu sao cô? Là 3 đoạn. Con dòng stage 1 là từ đây tới đây, stage 2 là từ đây tới đây, tới khi mà nó đúc thành khung luôn. Còn giai đoạn thứ 3 là thủy tinh sau khi được đổ thành khung nhiều cái chai lọ khác nhau thì được vận chuyển tới siêu thị và bán cho khách hàng sử dụng nhiều mục đích khác nhau. Stage 3 nó nằm ở đây thôi nè. Rõ không? Được chưa? Rồi. Có bạn nào thắc mắc nữa không? Có ai thắc mắc nữa không? Rồi. Bây giờ không ai thắc mắc nữa thì bài này sẽ viết và nộp cho cô chậm nhất là trước thứ 2 tuần sau nha, để cô sửa bài nha. Rồi. Trừ là học nói nha. Cô tắt cái bài này ha. Rồi cô show cái bài nói lên cho cả lớp nha. Rồi bài nói mình sẽ nói cái phần interview trước. Nhìn cho cô cái interview là Shoe Festival và World. Thấy không? Rồi. Bây giờ outline trước cái phần này cho cô. Đó. Để cô chỉ check lại mấy cái bài của mấy bạn hay thử không biết. Có gì mà nó mất một đống bài. Rồi, coi cho cô cái phần nữa đi. Ủa Hạnh ơi, Hạnh có nộp cho cô cái bài mà rằng cô chẳng thấy cái file attach nữa Hạnh nè. Em quên gắn file, cô chờ em một xíu rồi cô. Mới là
phải gắn cái file hôm trước á, để cô check lại trong cái máy của cô là nó nằm ở đâu. Vì cô sửa hết bài rồi mà sao người lạ đến bước. Dạ cô ơi, câu 1 Rồi. là tổ chức lễ hội rồi cô. Không, bắt đầu từ shoes, thấy chưa? Bắt đầu từ Dạ shoes nè. rồi. Do you like buying shoes? À. Trừ cô mới thấy cái bài này của Hạnh á, không biết cái bài này, cái mail rằng hôm trước không thấy cái bài này thôi. Dạ em thấy em nộp từ ngày 21 tháng 3 rồi cô. Đây cô đương check lại mail đây để cô lấy lại cái bài cũ để cô coi thử nó nằm ở đâu mà cô tìm không ra đây. Nó bị delete tích chỗ mô luôn biết. Này 21 tháng 3 là một đống bạn nộp mà Răng không thấy cái bài của Hạnh. Thôi được rồi, để cô check lại thôi. Ok. Sao? Rồi các bạn cứ làm cái phần đó đi, cô cho thêm 3 phút nữa thôi nha.
Okay. So now let's talk about shoes first. Trâm, please. We have the first questions. Do you like buying shoes, Trâm? Definitely yes. I often surf the shopping app to search shoes and especially sneakers. Yeah. Okay. How about you, Hạnh? Do you like buying shoes? Oh, well, to be honest, I'm really into buying shoes. Yes, especially comfortable shoe because it make me feel more like comfortable and nice. Yes. It makes me looks more comfortable and nice. um, Look, have you ever bought shoes online? Đỗ Huy, Minh Huy. I have not bought shoes online because Bo- even I go to the shop to persuade the shoes, it would take me a long time to try and find the best one. So Yeah. if I buy online, it will be really adventurous because if Yeah. it not suits me, I can't give back to the shop. Ok, đọc lại cho cô hai cái từ này nha. Purchase là mua nha. Ok. Từ thứ hai là cái từ cột 2 của động từ cột 3 của động từ buy là đọc là bought nghe Minh Huy. Yeah. Ok. How about you, Quang Huy? Have you ever bought shoes online? Of course, most of the shoe I I bought. I bought was usually online because I didn't have much time to go to the shoe stores to choose, and sometimes they were shoes that were not available in stores, and buying online also saved me more time than going to the store to buy in a person. Okay. How much money do you often spend on buying shoes? Trúc, please. It depends on the chất lượng. The quality. Yes, it depends on the quality of the shoes. Like if it social brand like Converse or Vans, it always from 1 million to 2 millions, and the quality is so good. So I always spend 1 million from 500 to 1 million to buy shoes. It depends on the quality. Okay. How about Uyên? How much money do you often spend on buying shoes? Well, I'm not the one who pay the money for my shoes. Yes. So I guess it depends on the shoes. Like if the sandals, it will around 400 Vietnam dong. But if it was a sneaker, I think it's around 1 million, I guess. Okay. So what kind of shoe do you prefer? Fashionable shoes or comfortable shoe? Ngọc. Well, I like wear shoes that fit me well and are trendy at the same time. Sometimes it's hard to choose, but I think I will find shoes like that. Okay. Đơn giản quá Ngọc ơi. Yeah. How about you, Khánh Vy? Yeah. Which do you prefer, Vy? Comfortable shoes or fashionable shoes? Actually, for me, it's hard to choose because I'm a big fan of shoes. So Yeah. yeah. So actually, I often, if I go to the store, I would like to buy the comfortable shoe because it's easier to wear and I can wear in most of my most of the time. So Yeah. however, I would however
I would sometime I would love to buy the fashionable shoe because they're beautiful and fashionable. Okay. Now let's move to the next set of questions. We talk about festival. But how do you celebrate festival in your country? But Của cái câu đầu tiên em không hiểu cái nghĩa của cái từ lắm, cái câu này lắm. Celebrate là tổ chức thôi. Vậy là bây giờ đó là vấn đề á. Ví dụ trong này chúng ta sẽ có là nhiều cái festival khác nhau. Ví dụ những cái festival bình thường mà nó đơn giản thì mình thường làm gì, nhưng mà những cái festival đặc biệt thì mình thường làm gì. Bác hiểu ý cô nói không? Bởi vì câu này nó bắt đầu bằng how nè, thấy chưa? Thì mình nên trả lời theo cái kiểu it depends. Rồi, cô gợi ý đó, trả lời được chưa? Chưa, cô cho bạn. Rồi, thôi được rồi, được suy nghĩ lại để làm câu khác. Tiến trả lời câu này, cô xem thử Tiến. How do you celebrate festival in your country? I think it is depends. For some small festival in my country, I just stay at home and watch shows to talk about it, or just eat out with my families. However, for a bigger one, and I usually go out to just I think it is play with my family to like such as stay at a hotel for 1 or 2 days. Yeah, exactly. For example, you say that. Well, I think that it depends. For example, for some small festival, or it is not an important festival, I just stay at home, relax a few days off with my family members. Take a rest. But for some big festival, important festival, like many Vietnamese people, there's a lot of activities. For example, I can visit my relative on tax holiday, or sometimes we spend a few days traveling to new places, discovering things. If I have a long festival with many holiday to enjoy, nhiều thứ lắm hả? We have the next question. Bách trả lời cho cô câu tiếp theo nha Bách nha. What special food and activity do you have for the festival? Well, it's in Tết holiday we have bánh chưng, or in mid autumn we have that a lion dance. Dạ được. That's all. Chưa đủ. Diễm, can you tell me some special food and activities do you have in some festival in your country? Oh, well, actually, for some small festival, we don't have any special food or activities, and it depends on your hobbies and your daily activity. However, for special or particular big holiday like Lunar New Year, we usually have some special food like chung cake or spring rolls. And the activity in that festival, we will celebrate by going to other house and blessings there for a good New Year. I'll go to the church too. Yeah. Okay. Now, how do you celebrate Spring Festival? Well, it's a hard question for me because in Vietnam, I think it's don't have a Spring Festival, and I think in the future, in my country, will organize the Spring Festival is so. Thực ra Spring Festival là tax holiday đó Ngọc ơi. Có tưởng có. Ok, thôi được rồi, để đó cho là chúng ta trả lời câu khác. Trâm nói lại câu này cho cô coi hả Trâm. How do you celebrate Spring Festival? Yeah, during Spring Festival, I will go shopping with my mothers and buy things to decorate my home, and we also
at the first day of New Year, we also go to the pagoda to wish for a peaceful New Year. Ok. Ngọc trả lời lại cho cô câu khác Ngọc nha. What is your favorite festival of the year? My favorite festival of the year is Tết holiday. Yes, nó diễn ra. It take place. It take. Yeah. It take place con. It take place nó diễn ra. It take place in spring, in the spring, and on Tết holiday, everyone is prepare many things, many new things, clean the house, and make some food for Tết holiday. Dạ. Bạn tiếp theo nha, cũng câu đó. What is your favorite festival? Quang Huy, please, Quang Huy. Dạ. I think it's a countdown festival Okay. that takes place at the end of the year, and because it's very fun and meaningful for us to say goodbye to the old year and start a better new year. Okay. How about you, Đỗ Huy? Yeah. What is your favorite festival? I think it's not, in my opinion, it's everyone's opinion. In my country is Tet Festival. I think it's one of the most crucial festival in my countries in Asia. In the festivals, we usually like gather together, celebrate some traditional activities like giving lucky monies, having meal together, singing, or playing some board games. Okay. Yes, I really love the festival. Okay. Bây giờ cả lớp làm cho cô cái đề này, cô không biết là cô cho cả lớp làm đề này chưa? Đề này nè. Thấy cái đề cô highlight trên bảng không? Describe a time when you have to do something difficult and you succeeded. Thấy không? Bạn làm bất kỳ một cái gì, có thể đó là một cái là mang tính academic, tức là học thuật, thi cử cái gì đó, hoặc là mình thực hiện một cái kỹ năng gì đó. Ví dụ như mình sửa máy tính chẳng hạn. Mình chưa sửa bây giờ nhưng mà chờ mình sửa và cuối cùng mình thành công, ví dụ như vậy, chứ không nhất thiết phải cái gì nó mang tính học thuật đâu nha. Đó. Bây giờ cả lớp làm đề này cho cô nha. Trọng ơi, Trọng mới vô đó phải không Trọng? Trọng coi cái đề trên bảng nha Trọng nghe. Em thấy rồi. Yeah, ok.
Cô cái này ví dụ mình nói là hồi nếu mình học thi để vào cấp 3 là có được không cô? Được. Mình ra một cái trường nào đó ở cấp 3 được. Cô nói rồi, những cái gì nó mang tính học thuật hoặc không học thuật đều được hết. Bạn nào xong thì giơ tay nói nha. Dạ cô cho con hỏi là ví dụ như cái thứ này mà là hắn khó, nhưng mà hắn khó đối với mình, còn mấy người khác họ dễ thì rằng cô? Cũng được. Dạ. Miễn sao đối với mình nó khó, và nó khó như thế nào đối với mình mà mình vượt qua cái khó khăn đó như thế nào. Ok. Cô đăng ký một khóa học là mình nói rằng cô Hà. Mình enroll trong một cái lớp hoặc là mình register một cái course. Đọc biết động từ enroll không? Cảm ơn cô. Ok. Dạ. Rồi bạn nào xong thì có thể giơ tay nói nha. Cô ngồi cô chờ đi nghe. Bạn nào xong trước thì giơ tay nói trước đi nha. Để cô khỏi kêu tới mà kêu đôi mất thời giờ của mấy bạn khác. Rồi cô thấy Diễm rồi, Diễm nói đi Diễm. Yeah. Well, I would say since you think that I have done and it was so difficult, it is diving. In fact, I jumped from 3-meter high diving board in a swimming pool, and during the process, I just stood on the board and kept staring at the swimming pool below, and with the encouragement from my mother and my friends, I jumped, and
I found it were really difficult because you know that I was afraid of height. So standing in an unstable boat in such a high place gave me nervous, and I also found it hard to break through. And however, after finishing the process, I felt unbelievable and also excited because I knew that I had broken my limit, and I felt so proud of myself. Ok, bây giờ Diễm, trong cái bài của Diễm, cô lưu ý mấy thứ nè. Thứ nhất là cái thì rất là lộn xộn. Cái thứ hai, cái phần phát âm Diễm, cái độ K mình dùng chữ height, mặc dù nó viết là E-I-G-H-T hả? Diễm phải đọc nó thành chữ height, được chưa? Cái thứ ba, khi mà mình giới thiệu á, mình sẽ nói phải rất là rõ ràng. I would like to talk about something difficult, but I did it and I succeeded. It is diving at the height of 3. For example, 3 meter depth. You know that I am a person who is afraid of the height. That is the reason why I have never done something that from a I have never done something that involved in or that related to the height. But one day I decided to dive in the swimming pool at the height of 3 meters. And I couldn't imagine that I could complete it. At first, lúc đó mình mới nói cái process nó như thế nào rõ chưa? Hắn phải có cái process ra cho cô cho nó rõ ràng, còn không thì rất là khó để nói. Rồi Bách, nói cô nghe Bách. Dạ đây. Bắt đầu nói coi. Rồi cô nghe đây. Today I'm gonna talk about an assignment at school that challenged me. The assignment was quite daunting for me as it involved a group presentation, and I'm very afraid of public speaking. I'm very comfortable when talking with my friends, but when I have to talk in front of strangers, I panic. And for that assignment, I had to talk 10 minutes on the environment. I was really worried, and so I talked to my friend who regularly gives speeches in front of class, and he told me that the key to a good speech is mastery over the subject matter. So I spent one whole week memorizing the content. And the next thing he told me to do was to divide the topic into sections. I divided, as he said, I divided my presentation into 5 halves of 2 minutes each. The first half was for introducing the topic, and the last half for concluding the topic. The remaining 3 halves were for the main content. After breaking the speech into sections, I felt a lot more confident. My friends also knew about my problem, and so every evening they used to come to my house and home and help me prepare. Okay. I started feeling that it was doable. I was nervous, but it wasn't worry anymore. When finally the day of the presentation arrived, I not only gave the whole presentation, but also received a good mark for it. My teacher told me that I did a really good job, and she actually asked me if I had prior experience of public speaking. That was the time when I faced a challenge and surprisingly succeeded. Ok, tốt, bà này nói tốt. Nhưng mà chỗ này Bách để ý cho cô này, không dùng là when the day presentation came, mà nói là on the day I have to deliver the presentation, vào cái ngày hả? On the day I have to deliver presentation. I couldn't believe that I could do it so well, and I received a lot of praises or a lot of good comments from my teacher, and that made me feel proud of myself. Because I have already overcome the feeling of the nervous feeling,
And I also think that I could win myself in order to be more confident in front of a lot of people. Okay, nè, được chưa? Yeah. Nhưng mà cơ bản là ổn. Dạ. Rồi, cô mời bạn khác. Ai xong rồi thì nhìn xuống phía dưới cho cô. Khánh Vy, con nói đi Khánh Vy. Dạ. So I would like to tell you about the time that's quite difficult for me, but I succeeded. This is the time I went to a camping area with my family, and then I went fishing with my parents and my brother. Yeah. And yeah, and I actually at that time I found fishing was really really hard, and it's difficult for me. However, I somehow I completed it perfectly. Yeah. As the first, I selected as fishing a suitable fishing spot, and then I decided to fish at places that near the deep water, and I moved around it. And Yeah. I kept an eye on the fixed activities, and I also noted on the bubbles. And as my parents say, if I saw a flock of bird, would that mean in that area the fish is was quite crowd. So, yeah, so I should keep I kept an eye on it, and I go fishing at dawn and dusk to find more fish. Because as my parents said, this was the time that fish come out to fish, and I also I also focus on the fishing rod, the quality of the fishing rod, and the hook. Yeah, the hooks must be small. Like yeah, that's Yeah. what how my dad said. Yeah. And I think this was quite difficult for me because this is the first time I went fishing, so I was very I was brand new and I had no experience, and Yeah. moreover I didn't have any expert to instruct me how to fish. Yeah, so it was quite difficult. Why fishing was fun, but it wasn't as simple as it seemed, because it Yeah. required a lot of practice and patience, and moreover I was weak, and it's helped me to control the fishing rod. And one more thing, I didn't know how to shoot the spray, which is the food for the fish to eat. Yeah, it's work hard for me. Yeah. However, after that after that experience, I found that fishing is exciting because the moment I catch the first fish, I bursted into laughter because of being proud of myself. And I think fishing is funny because I can enrich my knowledge. And one more thing, I had more time to spend with my family at the weekend. We had deep conversation and we got to know more about each other. Dạ. And Được Vy. yeah. Nhưng mà con nói hơi dài đó Vy. Thấy 2 phút rưỡi đó con. Ok, dễ ý nha. Cái phần mà process con có thể cắt bớt một vài thứ, đừng có nói gì chi tiết quá nghe Vy nghe. Ok. Rồi, ok tốt. Dạ, Minh Huy nói con nghe Minh Huy. Yeah. The time that I had so much difficult is when I was learning for the examinations to go to the gifted school. It was Khoan, sorry dừng đi con. Cô sửa lại một chút, không dùng gifted school nghe. The school for gifted student. Yeah, school for nói lại gifted đi con. student. It was the most crucial examinations of my life, so I had a big awareness about its importance. I had to spend about 5 or 6 hours a day to study, and I could just sleep for about 4 to 5 hours a day. Yeah. I had to find a lot of documentaries and tasks to enhance my levels, and my life didn't have any social medias or entertainment.
Like I said, I tried really hard on studying. Besides that, there was a lot of moments that I wanted to give up and didn't want to keep trying because I could not finish even one task in 2 hours. Yeah. But finally, my parents stayed beside me and to encourage me and gave me a lot of inspirations to keep Yeah. fighting. Finally, I passed the exams and I was really proud of myself. And more amazing ones, I made my parents proud of me. It has been Okay. the biggest ambitions in my life. The time I used for the examinations were not useless. Although it was so exhausting with me at the beginnings, but finally everything was outstanding. And now, Okay. whenever I am lazy, the achievement reminds me to try harder and get more vital success. Okay. Yeah, that's okay. Well, good, Huy. Yeah. Tiến, please. So I'm gonna talk about the time that I had succeeded in doing something difficult, and it is when I first download app to use this app called App Tuner, which is used to adjust the string of the guitar. Yeah. So to download this app to the computer, it seems simple for someone. However, Yeah. it is not easy for me. I have watched a lot of videos. I have find I have find yeah, oh sorry, I have found a lot of page, and actually I have asked for permission. Yeah. So the question is, why it is difficult for me? Because before the COVID-19 epidemic, I am the type of person which can be called the low tech person by teenager. And for me, computer just used for study, for searching and entertaining. And so uh, when I succeeded in downloading this app, I am very happy and I am excited about these activities. I think that I have more experience to download more interesting app to use. And thank you for listening. Okay, that's okay. Tốt rồi Tiến. Trâm nói đi Trâm. Những bạn khác trước đây cô, nha. cô cho con hỏi là ví dụ giải đề thì cái đề nó là nói tiếng Anh là gì cô? Những một cái đề chi đề Ví dụ đề toán, đề văn đồ cô. Thì con nói đơn giản đó là một cái task. Một cái task để chuẩn bị cho một cái examination hả? Rồi. Okay. So I'm going to talk about a difficult thing I have ever experienced, but I succeeded. It would be math exam 1 year ago. Last year, I used to take an exam to get to high school. So this test had a total of 3 subjects: literature, math, and English. But the subject which I feel lack of confidence most were math. And to achieve my goal, I had to study hard, and especially math. Every week, I try my best to practice 3 to 4 tasks. Each day, I spent 45 minutes to review the lesson which I have studied at school. And to my view, math is the hardest because it's not my favorite, but in the exam, there would be very advanced question which could confuse me during the test. So even it's not my preference, I still have to try a lot to study math, and it's also a compulsory subject at school. And when I got a result, I was very happy and clearly to cry because at last I achieved my goal, and it would be the most memorable moment in my life. Ok, cái phần feeling ít quá. Khi mà mình nói về how you overcome cái difficulties đó, mình sẽ nói rất là nhiều thứ, chẳng hạn như
when I started solving the math problem, sometimes I felt really exhausted and stressed because you know that most of the tasks become challenging for me. You know, I am not a good person. I'm not a person who is not good at math, so I have to do it step by step. And I have to admit that sometimes I feel nervous and I feel really stressed, especially whenever I found the task really challenging and I couldn't do it well in a particular time span. But gradually, everything could improve and I can finish a task in a definite time. And that makes me feel happy. And the moment when I received the max result, I could say that I seemed to be on the moon, and I felt proud of myself because I could fulfill my target and could reach the target as I had expected before. Mình phải nói cái feeling của mình qua từng cái giai đoạn khác nhau. Nghe Trâm, dạ, nó sẽ hay hơn là mình chỉ nói cái cuối cùng là I felt proud of myself hả? Con hiểu không? Rồi Trúc nói cô nghe. Yeah. Today I'm gonna talk about a time when I had to do something difficult and finally I succeed. As was a time when I was reviewing and learning for my entrance examination between secondary school and high school. It's really a hard time with me because of the amount of knowledge and information I have to learn and review. Preview, like there are too much things I have to do, and in this time I don't know where could I start about that. And and another reason, like I have a big test before that examination, I didn't have good marks, and and it made me feel so worried and scared about the next examination. And sometimes this thing make me feel so disappointed about myself because when I learn literature essays, like I have learned it yesterday, but in today I forgot it. So in this time, I'm really disappointed about myself, and I think I thought that I couldn't do it. Yeah, but I think there are some reasons to make me overcome that and have a good result in my family and myself, because the schools is one of my biggest dreams. I really want to study in that school, like my dream when I was a child. So I have to do that. I could do that. And the second one is my family. They really want me to study in that school, and I want to make them feel proud. I really want to make them proud of their daughter is me. And when I receive the results, like I'm really proud of myself. Like my efforts, like it deserved to me. I mean, I was deserved it. Like my efforts, how I tried about that, and I'm really happy about that. It made me feeling proud of myself, and I feel like parents real proud of me. They can tell me about with their friends, with the happy like that. Okay, that's good. Được. Tiếp theo bạn nào coi mình còn dạ Uyên con nói đi Uyên. Dạ. Well, I have through a really difficult time, and that is a secondary graduation examination, and like it's really hard for me because at first when I did the mock test, I just got the normal mark, but my dream school is required a really high mark, so I'm really disappointed about myself, and I decided to study like really seriously. Well, at school I focused 100% on the lessons, and I also enrolled in some extracurricular classes and do a lot of kind of tests.
And I also deleted all the games on my phone so that I can spend more time on my study. Well, it's a really difficult experience to me because it is a really important examination in my life, and I have to pass it, and I also have to overcome myself and improve my knowledge day by day. So I feel really like I feel really stressed. But when I received the result, I have passed the examination um and can went to my dream school. Like I really happy, and I like over the moon. So and I really proud of myself too, because it is not only my dream but also my parents' dream, and I have achieved a great role in my life. And during the time I still have some difficult time that I feel really exhausted, but I can't make my parents and my teachers disappointed. So I always try my best, and in conclusion, I have a really memorable and successful experience. Ok, được rồi, tốt Uyên, dạ. Bạn tiếp theo nha, Huy, Quang Huy, nói đi Quang Huy. In my opinion, the difficult thing I used to was learn how to is playing the guitar. I started playing guitar in ninth grade, and the first time I had a lot of trouble. In order to become fluent, I spent 1 hour a day practicing and going to the websites to see how to practice and study according to the instructions. And so within 2 months, I was able to practice the first few songs well, and I got better. In my opinion, this is quite difficult because when I first started practicing, my fingers were not used to it, and I make mistake in many places about chords and how to play. Yeah. Also, moreover, my finger are quite sore and swollen. When I could play well, I was extremely happy because it's in my hobby, and now I can play the songs I like. Ok. Cái phần mà mình học á, mình sẽ nói thêm nhiều cái nữa. Ví dụ như at first I could control my finger. Yeah. And that is the reason why I make a lot of mistakes. And then, yeah, I got some difficulty in reading the music sheet. Cái music sheet là cái bản nhạc, cái Huy, yeah. And at the same time, yeah, combine it, remember all of the notes, the tune in order to play it well on my guitar. But after a month, everything could be better, and I started to remember and plays a short, that short piece of music before I could play it better or play it well. Sau đó mình mới nói những cái phần sau ngay Huy. Cái step nó rất là quan trọng khi mà mình mô tả cái cảm giác của mình nó qua nhiều cái công đoạn khác nhau đó nha. Ok, qua nhiều cái step khác nhau rồi. Hạnh nói đi Hạnh. Dạ em nói kìa cô. Nói cô nghe đây. Okay, so my first point here could obviously that I will talk about the time when I had to do something difficult and finally I succeeded. Yes, and it was the communication when I present my presentation with my team in front of a lot of people at my university. And yes, firstly, why it was difficult. Yes, I thought that as for many my friends,
maybe their communication score in IELTS was high. Maybe they was 6 or 7 score. Yeah, and they was good at communication skill. But for me, it's a big challenge for me. And maybe I felt shy and I cannot present or speak spoke in front of people. And yes, moreover, yes, my teacher they gave us a big assignment, like we have to finish it only 1 month. So yes, so yeah, to yes how to yes turn into how did I complete it. So due to the pandemic COVID-19 and how problem, there was not traditional communication course. So I tend to search a lot of communication course online, and luckily I enroll um, maybe a basic communication class. Yes, and here there was a lot of people who wanted to a famous MC, or maybe they want to spoke in the last stage fluently. So yes, at here my teacher trained me a lot of skill, like um they asked me record it my voice to send to them, and they could check my mistake. Yes, and finally, um, it took me only 1 month to complete it. and and furthermore, not only I could spoke influence uh, with my team in front of people, but also I could convey delivered the message to a lot of people. I can understood their opinions. Yeah, to how to speak enough word, not less word, or speak too much word. Yes, and finally I felt so grateful because I have um, a lot of good teacher who taught me how to speak well. And I think that uh, unless I gave up, I I can I could uh, I could become more successful. And I think that um, I think that if I try hard and do it step by step and not give up, I can become a succeeding person in the future. Yes. Lộn thì tùm lum đó Hạnh nghe. Chao ơi, cái khúc bên đây mình cũng có can understood rồi đủ thứ ấy. Rồi too much với too many dùng lộn tùm xèo hết trơn á Hạnh nghe hả. Để ý cho cô cái phần thì nha. Ok, cái thứ hai là cái phần linking, không dùng and nhiều quá. Mình có thể in addition, rồi furthermore, one more thing I could say about that is gì đó, được chưa Hạnh nhé. Để ý cho cô Hỷ. Rồi. Yeah. Rồi, còn hai bạn Ngọc, Trọng. Dạ, để con nói trước cho cô. Ok. Well, today I will describe a time when I had to do something difficult, and as I said, yes, it succeeded. Yes, it the weight loss process. The time when I was the heaviest was nearly 58 kilogram, and at that time I ate a lot during
that time I enjoyed everything and I ate so much. And since I gained weight uncontrollably. Uncontrollably. Since then, I have been planning to lose weight. So which is very difficult for me to do. Every day I had to exercise for at least 1 hour, and it lasts, but I couldn't do it. So so I quyết tâm là không? I determine. I determine that I will do it no matter how hard it was. Every morning I wake up early and to do exercise. Then I follow a diet and cut down the calories that I eating. And after 1 week, I lost 1 kilogram, and after 1 month, I lost 4 kilogram. And at that time, I was really happy and happy because it was so difficult that I can't do it at that time, and that seemed so impossible to me. And now I got my body in shape. I'm so proud of myself. About that time. It's so amazing to remember that extremely difficult time. Ok, được Ngọc, nhưng mà con nói bị quá phút rồi đó Ngọc nghe. Con nói từ lúc 7 giờ 1 phút dần gần tới 7 giờ 4 phút kìa. And nhiều quá Ngọc rồi. Trọng, lượt Trọng. Trọng. Dạ đây cô. Rồi, nhanh. Dạ. Con nghe đây. So I want to tell you about a time that I had something difficult to do, but I passed it well. Is 2 years ago, I had a motorcycle driving test. So I was the last one in my group of friends to finish this. So I was expecting a difficult time preparing for it. After enrolling in the class, I had 2 lessons with the instructor. He gave me and everyone there a lecture on what to know when taking a motorbike license test. At the end of the lesson, he gave us a book bit more than 200 theory sentences and traffic signs. So it took me 3 days to study the driving handbook and memorize all the information necessary for the theoretical driving test. So then I got my father to ask me lots of questions about the information to make sure that I could answer correctly and knew all about the rules of the road and what to do in certain situation and something like that. So I so 2 weeks before my
driver license test day, I usually get my motorbike and drive to the practice site for practice the practice test in the beginning. At first I had to memorize how to complete the path, and when I understood, I gave it a try. So Sâu răng nữa. I'm in trouble in the first first path. First choice, first test, Không, cái vòng đầu tiên là first path. First round. First round. First round. I'm in trouble in the first round. Cái vòng số 8 là gì cô rồi? The A circle. Yeah. Hoặc là the circle of the A shaped, number A shaped. Khúc sau nói đi Trọng. I can keep my balance while drive in this A circle, and I touch the path a lot of time. But Răng nữa Trọng. Răng mà struggle dữ vậy. Đấy. Thật ra cái bài này Trọng để ý cho cô này, thật ra Trọng không có cần nói nhiều như vậy. I have to digest something that were really difficult for me, but at last I succeeded. It is passing the driving test for motorbiker. Cái người đi xe máy. Actually, it were not so difficult for many other people, but for me, it was a big challenge that I had to overcome. And I have to admit that I was the last person in my group of friends who had to complete it. Yeah. I didn't understand the reason why it was so difficult for me. I got some problem in the theory test because you know that I couldn't remember all of the question, and I got confused whenever I had to memorize all of the theoretical question. Before the test, my friend gave me a package of more than 200 questions, and I have to say that I felt really struggling to memorize all of the diagram, on of the signs. Sign là cái bảng hiệu, traffic sign, yeah. But at last, thanks to the support and the encouragement of some of my friends, I could remember it in a logical way in order to do the theory test. And then I got some problem with the practice test. I felt really nervous whenever I sat on the motorway. I have to do it many times, yeah, with the help of my friend. But whenever I got into the test, I could control my motorbike and I touched the line là cái đường viền many times, and I felt it.
So for the last trial, cái lần thử cuối cùng, I succeeded and I could feel relieved after I finished the test. Đơn giản như vậy thôi hả? Even though it was an easy start for everyone else, but for me, overcoming the driving test mean that I could win myself. It made me feel more confident whenever I ride my motorbike to school, to college, or I could ride my motorbike whenever I'm in public. Ví dụ như vậy, public places. Trọng nói gọn lại cho cô nghe. Vì Trọng rê ra quá, thành ra nó làm cho cái bài của Trọng nó khó khăn rồi. Rồi cô cho bắt out sớm đó, bắt. Ok. Rõ không Trọng? Dạ. Ok. Bây giờ chúng ta nói cái part 3 nha. Rất là nhiều bạn chọn part 3. Now, what kinds of job require people to be confident? Diễm, can you tell me your answer? Well, I would say that the jobs that relate to the social activities that will require a lot of confidence. It means that when you do some kinds of job like it, you have to speak to a lot of people, or you have to stand front of a lot of members. So you have to deal with a lot of you have to deal with many unexpected situations. So you have to be confident enough to solve all this. Yeah, that's my answer. Cô thấy chưa rõ ràng trong cái câu trả lời của Diễm nha. Diễm phải đưa cho cô một vài cái ví dụ. Cái thứ hai là chúng ta không nói cái từ những cái job mà related to social activity. Cô nghĩ là Diễm dùng cái từ khác hơn, nó là social communication thì nó đúng hơn á Diễm nha. Ok. Yeah. Nhưng mà cô vẫn phải nghe những cái gì nó rõ ràng cụ thể hơn. Mình nói nó hơi chung chung, phải có một cái example rõ ràng trong cái câu này. Minh Huy trả lời cho câu này xem thử Minh Huy. Yeah. In my opinion, I think confidence is needed in the jobs which require you to work with people as a team. You work in the social, like ở trong một cái tập thể là gọi là team đúng không? Một cái team, một cái community, một cái group tùy. By being confident, you will be able to be easier to inspire your idea, your opinion. In addition, doing works confidently will make you become a reliable and trustworthy person. For instance, if you have to do a presentations, like being confident. Khoan, Minh Huy, con trả lời câu 1 hay câu 2 đó, con cứ nghe cô hỏi không? Dạ, câu 1 cô. Câu 1 mà con trả giải thích nhiều về cái phần confident như vậy. Con phải giải thích cái bản chất của cái công việc mà nó cần cái to be confident thôi. Con la qua con giải thích quá nhiều về tại sao người ta cần cái confident trong công việc là nó off the track rồi. Để ý cho cô cái câu trả lời nha, trả lời lại cho cô thấy chưa ổn. Để con chuẩn bị lại câuนี้rồi. Con tưởng là ok đó, con thấy con sa đà vào cái chuyện con trả lời cái confident chưa, thành ra cô phải ngắt con nè. Khánh Vy trả lời lại câu này cho cô coi. Khánh Vy. Yeah, I think there's various kinds of job that that require people to be confident. From my point of view, I think the job that attach to public speaking need confidence. For example, like the teacher, politician, like an ambassador for an organization or a companies. Or MCs, because those people their speech represent for a huge collections of people. Therefore, they bear heavy responsibility. So they need confidence to ensure that the people will believe in what they are talking about. Okay. And the second is the job that related to like the art. For example, the celebrity, because they not only need the skill or the nice appearance, they also need the confidence to show their uniqueness
and the charisma. And I would give another example, like the dancer. They would have they would not, they would they have to control their emotion on the face. So confidence is the key for them to do that. Yeah, that's my Okay. Người ta không dùng là liên quan tới cái gì hả? Vi nên dùng là những cái công việc liên quan tới entertainment industry. Biết từ entertainment industry không? Ok. Yeah. Thực ra chúng ta có 3 cái nhóm công việc mà nó liên quan tới đòi hỏi người ta phải gọi là confident. Vi nói cái nhóm thứ nhất, wow, there are some kind of job related to public speaking. For example, you are a public speaker, you are a politician. It requires you to speak, to raise your voice in public. So if you are not confident enough, it's hard for you to fulfill your task in front of a lot of people. The second kinds of job that require people to be confident are those who work in entertainment industry. These people have a lot of contact with the public. They have to show their own image, their own performance in front of a lot of people. That is the reason why they need to be very confident to perform so well in front of a lot of people. If not, they can get a lot of failure and they cannot achieve anything. Yeah. So those people who work in entertainment industry need to be very confident. And last but not least, those people who work in the area that involve in social communication. Who are they? For example, they are salesperson, they are teacher. These people have to speak in front of a lot of people, have to persuade other people, and have to give a lot of explanation to the other. If they are not confident enough, how can they become successful in their field? Ở mỗi cái nhóm như vậy mình phải có cái example ra cho cô nha. Diễm thấy là hồi nãy Diễm nói cái câu của Diễm nó rất là chung chung. Vi thì chỉ gặp cái phần về cái phần từ vựng nha. Ok, rồi. Bây giờ cô qua cái câu thứ hai. Minh Huy, con nói lại cái ý này cho cô coi nha. How important is being confident in work? I think confidence is needed in our jobs. By being confident, you will be able to be easier to inspire your idea, your opinion. In addition, doing works confidently will make you become a reliable and trustworthy person in everyone's thinking. I think it's one of the most vital factors to promote your career and impress your leaders. Finally, being confident will make your work will be more efficient and effective. For instance, as you can see in the world, there are many like successful persons, and they are successful people, and they are all confident by staying in front of the crowds and talk about their experience, their lessons. Yes. Okay, how about you, Wang Hui? Yeah, how important is being confident? In my opinion, that will be a very important factor in work, because when we have high confidence, we will easily communicate with people and become more familiar at work, and that help a lot when we have difficulties at work. Yeah. Okay. Well, there's a lot of. Okay, tiếng cô cho con ra sớm. Yeah. I think that being confident is one of the essential factor at work. Why is it essential? If you are confident, at first you can communicate with other people, and you can also easily raise your voice in public, express your idea, and share your opinion with many other people. In this way, you can easily persuade the other. Secondly, if you are confident enough, you can have a strong, you can have a mental strength. Yeah,
to overcome a lot of difficulties, a lot of challenges at work. The mental strength can make you feel that, wow, sooner or later you can fulfill your task. And last but not least, being confident can make you easily persuade the other with your appearance. When you are confident, looking at your face, looking at your appearance, people can put their trust on you. You make yourself become a trustworthy person. That is the reason why it is necessary for everyone to be confident at work. Yeah. So we have the next questions. Which one do you think is more important, confidence or knowledge? Hải Uyên, what do you think, Hải Uyên? What is better? What is more important? Well, it's a really interesting question, and in my opinion, confidence and knowledge are the really important factor in our life, and both of them are important. Like in their own ways. Like if you have knowledge but you are not confident enough to speak it out to another people, it will be like useless. But if you confident but you don't like well informed, I think that nobody will listen you. So yeah. I think both of them are not important. Okay. What do you think, Trúc? What is more important? Confidence or knowledge? I think both of them are important. Like when you have knowledge, you will confidence, and when you confidence, you can show others your knowledge. Okay. I think that both of them are very... Con giải thích ngắn quá nhưng mà nó tốt rồi, nhưng mà cô nghĩ là nó ngắn quá, con phải giải thích thêm với Trúc nha. Okay. I think that both of them are very important. Knowledge is something related to your qualification. Without qualification, without the background qualification, how can you fulfill your task and how can you show your skill? But if you are well equipped with a lot of skill and knowledge or qualification, but you are not confident enough, in your job, you are likely to get failure. The confidence can make you feel stronger. The confidence can help you overcome a lot of challenges with your own qualification. Phải giải thích ra cho cô chứ nha. Okay. So we have the last question. I don't know why this is in this set here. What do you help children to stay focused? Trâm, please. To my view, there will be a wide range of ways for me to help children more concentrate. Firstly, I will set a time. We will set a timer together. I will explain for them in that time what they must do, and knowing a limit to how long they have to stay focused can make it easier for them to concentrate on what they are doing. Additionally, breaking big tasks down into smaller, although helps them more concentrate, and they will become they will feel more comfortable and kiểu không cảm thấy mệt á. They don't feel stressed out. They don't feel tired. They don't feel tired and challenge when they do something. Have you got any other opinion, Hạnh? In order to help students to stay, children to stay focused, what do you need? Well, I think there's quite a wide range of
methods to help children stay focused. First, I think that I have to make discipline. Yes, maybe yeah, discipline for them. If, for example, if they are not obey, or they don't do anything that I ask, so I will find them some some minor tests, or maybe yes, and if they can they absolutely complete the task that I assign, they will yes, they will give some candies. Yes. Em nghĩ thế thôi cô, em không biết. How about you, Ngọc? Nghe cho cô. Rồi con nghe đây, con nói đi. Yeah. In my personal opinion, I think want the kids to focus on one thing. We have to make it interesting. Make our sự chú ý của chúng là our attention. To attract their attention. To attract their attention, yeah. To attract their attention through games or question to simulate them to raise your hand, and sometimes we should to prepare a game, a short game, and the student in the class will không, con nói mình nhầm, mình đọc. Bây giờ cô nói nè, mình sẽ giải thích cái lý do vì sao mà trẻ con nó không tập trung được. Cái đầu tiên này, you know that most of children have a short span of concentration. That is the reason why it is necessary for both parents and teachers to apply different kinds of methods to attract their attention. For example, like Trump say, for the big tasks, yeah, it is necessary to break it into different smaller tasks, and for each kinds of tasks, children can feel that while they can complete it, they can fulfill it in a particular time span. The second important point is that most of children are affected by a lot of distraction factor. So keeping them in a quiet place without too much noise or too many distracting factors is a good way to attract their attention. And in order to make the lesson or the lectures in order to attract the attention in the explanation or in the lecture or in a particular kind of lesson, there should be a lot of game, a lot of activities, and each activity must be organized in a different ways, yeah, to get them involved in that activities. And they seem to it make them feel that they are playing, they are enjoying something, not they are learning something. And in this way we can attract their attention to a particular activity or to particular task. Okay, được chưa? Rồi thôi cô cho cả lớp nghỉ, mấy bạn phải sign out ra rồi. Cô có recall lại cái bài á, cả lớp lưu ý bạn nào muốn nghe thì nghe lại cái recall lại cái bài cho cô nha. Ok, thôi cả lớp nghỉ thì mấy bạn đi học. Dạ. Chào cô. Rồi